Rồi, hát đi, bắt đầu. À, vâng, hôm nay là ca sĩ Quang Hà sẽ nổi tiếng ở trong Facebook Thành Tán Gái Hà Tĩnh. Vâng, hôm nay làm quen được em Nga đây rồi thì hôm nay em được ăn bánh ở tại thành phố Hà Tĩnh. Vâng. Nhưng mà để tiếp nối chương trình tặng cho em Nga một bài hát mang tên đề cô hàng xóm. Vâng. Mọi người cùng thưởng. Đây là em Nga. À. Vâng. Anh Quang Hà sẽ gửi tới em Nga một ca khúc Cô Hàng Xóm. Vâng, xin mời anh Hà biểu diễn. Em hát thì không hay lắm, thì mong mọi người hãy giúp đỡ người đó, thì hãy xin chân thành cảm ơn người 2000 đó, thì cháu xin chân thành cảm ơn. Để hát quý khách nghe một bài mang tên đề Cô Hàng Xóm, mong mọi người cùng thưởng thức. Hay có. Ngoài ô tôi có căn nhà tranh, tuy bé nhưng thật xinh, tháng ngày sống riêng một mình. Hay quá ha. Nhà bên em sống trong giàu sang, quen gấm nhung đại trang, đi về xe đón đưa. Hay quá. Đêm đêm dưới ánh trăng vàng, tôi với cây đàn ầm thầm thở than, và cô nàng bên sông mỗi lúc lên đêm sang nhà làm quen. Hay quá. Tôi ca không thấy, tôi đàn nghe cũng dở, nên nàng khen nhiều và thật nhiều, nàng được duyên tâm tư không sao. Chưa giờ nàng trái lặng mong đời chúa cho thương đau. Rồi một hôm tôi quyến đi thật ra, tôi có quen người ta, nhưng hình bóng trong xoa mờ. Giờ thời gian phân thuộc hay thành tiền, chia cách đôi tình duyên nên người xưa đã quên. Hay. Hôm nay đón cánh tiếp hồng, em báo tin mừng lấy chồng giàu sang, đời em nhiều may mắn, có nhớ anh nhạc suy nghèo này không? Hay thế. Vâng, để tiếp nối chương trình ca sĩ Quang Hà Thánh Tán Gái Hà Tĩnh, để tiếp nối chương trình hát một bài tán gái đi, tán gái chứ nó đúng chất của thành tán gái chứ. Bài hát đêm đêm tôi vẫn về. Hôm nay tôi vẫn về bên mùi hương hoa xưa, hương bay phai phả, tìm đâu đom đóm đom đèn. Ôi em ngó về còn đâu nhớ ngày xưa, mùi hương bay tình yêu chết theo chuyện tình. Cuộc tình bề dấu khi biết tình yêu âm thầm là đâu, mùi hương biến quen, tình châm nhắn đa tình. Mùi hương biến quen, tình châm nhắn ly nhiều. Hay thế. Hôm nay mưa hay hơn lề rỡ nhiều rồi. Đớm mùi hương hoa chữ, hương bay phai tàn, tìm đâu đâm đòm đòn đèn. Nga nghe Nga ơi. Có à? Quang Hà gửi tặng Nga thì Nga chăm chú mà nghe chứ. Tình yêu chết theo chuyện tình. Vâng, để tiếp nối chương trình qua sĩ. Được rồi, ca sĩ. Giết thôi thôi, ta giết tán gái đi chứ con hát đi cũng đúng chất của thành tán gái. Đó, đọc bài thơ tặng tán Nga đi, tán Nga đi. Cháu hỏi em là không tán Nga thôi, tán Nga tôi gì thế cục em thi rồi tôi là Linh Đức Linh Đức Linh Đức Linh và Mỹ vâng. Ai cất cánh cho chim bay về tổ, ai chỉ đường cho đôi lứa yêu nhau. Vâng, không nào à, miếng trầu thắm nghĩa tình loan cho riêng nghĩa thắm cho nàng. Hay là uống nước đi, uống nước níu để anh em uống nước níu. Chầu này bao tiết mặn mà, thủy chung sánh sắc một nhà trúc mai. Ai lớn lên có bầu sữa mẹ,
ai bước lên rồi có ngọn lửa tình yêu, trên đời đẹp gì hơn thế nữa, hạnh phúc nào bằng phút vừa lứa đôi, hãy trong thế nở một ngày không bằng phút đời chờ tình yêu. Vâng, anh Dê, Linh, anh Linh và Kim Mỹ đã sánh duyên cùng lứa đôi, đúng ạ. Mỹ ơi, anh đến đây này, em không ra đón anh cày nát thân. Hay. Vâng, trăng lên đến đó rồi kìa, nó chi thì nói anh về kẻo khuya. Em là một nhành hoa bất tử, lấy được em rồi em là sư tử của trời anh. Mình yêu nhau em nhẹ, ta cùng sinh em bé. Vâng, Mỹ, nhà Mỹ ở gần cây đa, đi vài ba bước là qua cây cầu. Nhà em có một con trâu, giao cho cháu đầu chăm vào ngày đêm. Vâng, đúng ơi, Mỹ ơi, lớn lên thân người mà lắng tai mẹ lấy nhìn người mẹ cha. Anh yêu em từ thuở còn thơ, mẹ bồng ra ngõ hái hoa tặng nàng. Và để tiếp nối chân tình vòng tay cầu hôn của Kim Mỹ và Đức Linh. Đức Linh xin chân thành bắt đầu. Vâng, đúng thật là thưa hay họ thưa hơn được chúng ta nó rằng cây có bồi nhưng trồi xanh lá, nước bị cả như bị cả sông sâu, trừ hiếu trừ nghĩa là đầu, nếu ai không tâm miền thì sẽ có mình. Vâng, anh Linh và Kim Mỹ đúng thật là chầu này chầu nghĩa chầu tình, chầu loan chầu phường chầu tình chầu ta. Vâng, đúng thật là cổ tay Mỹ vừa trắng lại vừa tròn, anh Đức cầm như lành chết băng, trăm năm trăm năm trăm năm, hôm nay là thiết là tầm kéo tơ. Từ đây anh Lính đi trước và chị Mỹ đi sau, hai mắt liếc nhau yêu nhau trọn đời, từ đây chung bóng chung hình, chung chăn chung gối chung đường sánh vai. Vâng, đúng thật là con kim đầu phải cành ca, đầu phải cành nền đường khổ sinh ao. Vâng, đúng thật là con kim khôn ăn trái nhạt lòng, vợ Đức khôn Đức Mỹ xuống là một mình cùng sinh. Hay. Vâng, để tiếp nối chương trình, ca sĩ Quang Hà sẽ tiếp trình một bài hát mang tựa đề vòng tay cầu hôn của chúng ta. Xin rồi. Chân thành bắt đầu. Tặng á nhé. Vâng, để tặng cho em Mỹ và Đức Mạnh. Đức Linh. Một bài Đức Linh. Đức Linh một bài mang tựa đề dòng sông hôm nào còn nhớ không em. Dòng sông hôm nào còn nhớ không Mỹ, kỷ niệm buồn vui tha thiết đêm để Mỹ em Mỹ đó. Từng ngày qua ngày mình mãi bên nhau. Hay quá. Cô em quay gót ngỡ hàng. Hay thế. Có trong sống năm xưa. Hay. Đã một thời yêu em. Mở loa lên nhảy luôn đi. Quẩy đi. Có sống hôm nay vẫn một lòng yêu em. Em yêu. Anh đã quên một dòng sông. Vâng, hát đi em, hát những bài về quê đất mẹ, hát đi rồi để hát cho em nghe. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại. Để mở lại con đường.